Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ có một cover của một bài hát mới của anh Bá Vương và Tùng Dương. Yo. Chúc mừng hai anh đã ra bài này. Em rất mừng cho hai anh. Và khi em nghe là anh ra bài này, em phải tập bài hát này và cover liền lột tức luôn. Cái bài này quá hay, từ khi hồi debut khi mà anh ra bài này là em kiểu nghe hoài luôn, em hát không ngừng. Và hôm nay em sẽ hát thử cái khúc rap của anh Dương luôn, vì oh my god, anh biết cái khúc này nó khó thế nào nhưng mà em đã cố gắng. So, here we go. Em đã nói là em không tốt rồi mà sao cứ theo vậy ta? Từ góc phố hay ngồi đến trước thêm nhà, anh cứ như hùng ma. Em hứa em sẽ không trách gì mà anh cứ theo người ta. Với em tình yêu vốn chỉ là quán ba em hay từng qua. Vì yêu xong rồi ra âm thanh ồn ào, đôi khi buồn nên bất chấp yêu vội vã. Nếu anh muốn khai phá lối sống buồn tha, em nhìn trông giống bad girl nên chọn em chính là best choice. Chẳng còn ai gì để nói, thôi về đi anh ơi. Đừng vì những lời giả dối đã khiến em trái vời. Đời này có ngàn lối, anh chọn đi anh ơi. Đừng chọn đường này vì em đi chính đang dẫm trời. Em ơi chưa quên là em không tốt đâu. Em không tốt đâu. Em không tốt. Em đã nói là em không tốt đâu. Em không tốt đâu. Em không tốt đâu. Đến xin thì anh chắc xin nhé, vì anh thích party buffet. Tiếc ghê em không phải là chuẩn một bad girl để mà cùng anh chim nằm trong sự tái tê. Damn girl, let me tell you something. There's so many boys out there. I mean, why him? He's a total douche. Listen, this is what I saw, okay? Mỗi đêm anh ta đi vô ba sau khi đi ra tay ôm thêm hai ba cô kia. Về em là cô nào? Mới bộ lô ba la mà em để cho hắn đưa vào trong thì em chịu thua rồi. Giờ em đừng kêu gào. Cầm lại được gì khi tình yêu em vừa trao đi? Từng lần thời kỳ ngọt đôi môi nhưng giờ vô vị. Đây, anh đang ở đâu đây? Sao tìm hoài không thấy? Oh, call đi em, hay là nháy máy cho anh ta thấy mấy cuộc gọi nhớ ấy. Oh no, mấy khi hắn ta kể vậy. Em không tốt đâu. Em không tốt đâu. Em không tốt. Em đã nói là em không tốt đâu. Em không tốt đâu. Em không tốt đâu. Em không tốt đâu. Yeah! Cái bài này quá khó. Cảm ơn mọi người nhá. Cắt lần thứ 23. Từng qua yêu, yêu xong feel người ta. Oh my god. Thanh ngọt.